Nếu có ai đó hỏi đến Phi Tiễn về người Việt tị nạn Cộng sản, thì không ai hiểu rõ những câu chuyện này bằng những người thuyền nhân vượt biển tìm tự do. Phi Tiễn đã từng được nghe các cô chú tại các tiểu bang Hoa Kỳ kể lại những con thuyền bấp bênh bên bờ nước bạn, chờ đợi trong sự vùi dập của từng cơn sóng dữ. Và rồi những ngày tháng năm đầu tại xứ người, với cái nỗi thèm thuồng tình đồng loại, cái nỗi nhớ nhà và nhớ mảnh đất Việt Nam thân yêu. Gặp nhau tay bắt mặt mừng, lo lắng lắm cho nhau từng miếng ăn câu nói trên xứ người xa lạ. Phi Tiễn và Ái Ni thích lắm hàng vạn câu chuyện như vậy. Riêng Phi Tiễn và gia đình cũng vậy. Đến với Tucson, Arizona những ngày đầu của mùa đông, cái trời lạnh lạ lùng của sa mạc nức cả môi, nhưng tình đồng hương thật chan hòa và ấm áp. Nếu nghe đâu cuối đường có người Việt Nam mới đến định cư là cả xóm chuẩn bị cả gia đình để đến hỏi thăm và làm quen. Tất cả mọi người cùng chung một ý, cùng chung một ý tưởng để xây lại hết tất cả từ đầu và lo lắng cho con cái, con cháu của mình, cộng đồng người Việt tị nạn Cộng sản của mình ngày một tốt đẹp hơn. Những nơi sinh hoạt được mọc lên như nấm và những tượng đài chiến sĩ vượt Mỹ, Úc Việt, những tượng đài tưởng niệm thuyền nhân tại Canada, Úc Châu, Phi Luật Tân, Thái Lan, Hoa Kỳ và các nước châu Âu dần dần mọc lên, để lại dấu vết thành công của cộng đồng và từ từ nổi lên niềm tự hào và đậm nét Việt Nam Cộng Hòa tại xứ người. Những đàn chim Việt lần lượt theo làn sóng tự do và đi theo bản năng tự nhiên. Hành trang mang theo trong tim là niềm khát vọng tự do và lá cờ thiên ba sọc đỏ da vàng. Những gia đình thuyền nhân, những gia đình tị nạn Cộng sản, các cô chú và gia đình đã bỏ phiếu bằng chân, bằng thuyền, bằng cả tâm hồn và tánh mạng để bảo vệ lòng tự trọng và lòng kiêu hãnh cho mình, cũng như những thế hệ Việt Nam Cộng Hòa tiếp nối có một tương lai tự do và nhân bản nhất. Lá cờ thiên đối với Phi Tiễn và Ái Ni đó là di sản vô giá cho người Việt Nam khắp năm châu. Phi Tiễn và Ái Ni luôn vững tin rằng các anh chị em người Việt Nam tự do vẫn luôn vững tin ở cộng đồng người Việt quốc gia mình và đặt để sự thành công của cộng đồng mình cho một ngày Việt Nam không cộng sản. Các cô chú bác đã hy sinh rất nhiều cho một cộng đồng vững mạnh hôm nay và mãi mãi ngày mai khắp nơi trên quê hương thứ hai. Và xin nhắc lại lời Phi Tiễn thường hay nói, đã là lá cờ thiên, có mang tâm hồn của sông núi thì sẽ nhận diện được những kẻ phản quốc đi hai hàng bán rẻ lương tâm và linh hồn cho quỷ dữ cộng nô. Như lời cụ Phan Bội Châu đã viết: sống tuổi làm chi đứng chật trời, sống nhìn thế giới hổ chăng ai, sống làm nô lệ cho người khiến, sống chịu ngu si để chúng cười, sống tưởng công danh không tưởng nước, sống lo phú quý chẳng lo đời, sống mà như thế đừng nên sống, sống tuổi làm chi đứng chật trời. Và chúng vẫn đang tiếp tục sống len lỏi, sử dụng đồng tiền xương máu của đồng bào mà chúng vừa cướp được, đem ra các cộng đồng hải ngoại để chiêu dụ những tín đồ của vật chất và danh vọng ảo. Từ đó, từng bước những tín đồ nô lệ kia sẽ bị trói buộc tư tưởng và hành động theo chỉ thị của Đảng, để giết chết những tư tưởng mà chúng gọi là phản động. Một điều mà chúng nó sẽ không bao giờ biết được là niềm kiêu hãnh, lòng tự trọng và hai chữ tự do là những thứ mà chúng nó không thể mua được bằng tiền của. Phi Tiễn và Ái Ni sẽ mãi tin chánh nghĩa và tự do là hai thứ phải được hiện hữu song song như lòng dân với tổ quốc Việt Nam. Hai vợ chồng của Phi Tiễn cũng như là đã nói rồi, thì mình đến một cái cộng đồng nào đó thì mình sẽ ráng cố gắng để quay lại những hình ảnh cho mọi người xem. Và đây cũng là một trong những cái mà Phi Tiễn và Ái Ni cũng muốn tất cả mọi nơi đều tưởng nhớ và gìn giữ. Vậy thôi. Và là cái thế hệ đi sau thì mình cũng muốn học hỏi thêm và mình biết về cái nguồn cội của mình, cho nên là đi đến đâu cũng mong là mọi người enjoy cái video này nha. Và nhớ đề nghị những gì mà Phi Tiễn và Ái Ni nên làm để cho mọi người cùng xem. Ok, bye.
Thank you.